Mến chào các bạn. Nhạc sĩ Trịnh Công Sơn có hai bản nhạc cùng có chữ nhớ mà hầu hết chúng ta đều biết, đó là Biển Nhớ và Tình Nhớ. Cả hai đều ghi lại rung cảm của tác giả về những mối tình thuở còn đang theo học trường sư phạm Quy Nhơn ở vào thập niên 62 đến 64. Trịnh Công Sơn tiếp tục sáng tác nhạc tình khi lên Bảo Lộc, tức là Bờ Lao, dạy học vào những năm 64 đến 67. Là một người nhạc sĩ nghèo ở xa, ít tiếp cận với sinh hoạt văn nghệ Sài Gòn, nên không ai biết Trịnh Công Sơn cho đến khi tập nhạc ca khúc Da Vàng được phổ biến vào thời 67 và được giới trẻ, đặc biệt là sinh viên đón nhận nồng nhiệt trong các khuôn viên Đại học Sài Gòn. Nương theo ca khúc Da Vàng, Trịnh Công Sơn cho in ấn nhạc tình cảm, trong đó có nhiều bản nhạc nổi tiếng như Biển Nhớ và Tình Nhớ. Bây giờ mời các bạn nghe sau đây bản nhạc Tình Nhớ với hòa âm và karaoke của Kim Quy nha. Mau như bao
phim cuối nào. Tình ngơ chết trong nhau, nhưng tình vẫn rộn ràng. Người ngơ đã quên lâu, nhưng người vẫn bâng quâng. Những ngón tay ngại ngùng đã ru lại tình gần, như ngoài khơi nước đồng. Hết cuộc đời lênh đênh, người ngơ đã xa xưa, nhưng người bỗng lại về. Tình ngỡ sóng xa đưa, nhưng còn quá bao la. Ôi trái tim phiền buồn, đã vui lại một giờ. Như bờ xa nước cạn, đã chìm vào cơn mưa. Ôi trái tim phiền buồn, đã vui lại một giờ. Như bờ xa nước cạn, đã chìm vào cơn mưa. Tình nhớ. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.